Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 144, ngay khi Vương Lâm bị truy đuổi, anh ấy liền bỏ chạy đến tận La Thiên Nam Vực. Sắp may tới đây thì Vọng Nguyệt cũng dừng lại. Không lâu sau, ở La Thiên Nam Vực, nguyên thần dị hóa của Vương Lâm vô thức cảm ứng được một nơi rất tốt ở một vùng hẻo lánh. Đó là một tinh cầu bên ngoài được bao phủ bởi đầy lôi điện. Nhìn nó, Vương Lâm trong hình hài nguyên thần mới lẩm bẩm: lôi đình nơi đây cực kỳ tinh thuần, đối với ta là một cơ duyên. Dứt lời, Vương Lâm mang theo nửa khúc xương Vọng Nguyệt phóng thẳng về phía tinh cầu khổng lồ đầy lôi điện kia. Thấy tiên vệ khiếp sợ thiên lôi tự nhiên, hắn liền ra lệnh cho nó ở bên ngoài tinh cầu để bảo vệ mình. Còn mình, hắn từ từ hạ xuống. Tới nơi, Vương Lâm ném khúc xương Vọng Nguyệt xuống mặt đất, lấy nhẹ vài luồng lôi điện để xem chất lượng một chút, sau đó hắn mới hành động. Rất nhanh, Vương Lâm thi triển pháp quyết, điều động lôi quang ngập trời ngưng tụ và tuôn trào về phía mình để chữa trị các vết thương. Chứng kiến chủ nhân như vậy mà lại dám cắn nuốt cả lôi đình, Hứa Lập Quốc sợ hãi nói: nuốt sống thiên lôi, tên sát tinh này càng lúc càng đáng sợ. Thanh âm hắn vừa dứt, bên ngoài, Vương Lâm đã ngưng luyện nguyên thần thành một lôi cầu khổng lồ, rồi mới bắt đầu quá trình tái tạo nhục thân. Rất nhanh theo pháp quyết mà hắn vận chuyển, lôi quang của toàn bộ lôi trì lập tức điên cuồng chui vào cơ thể, dần tạo thành chân rồi đến tay. Dần dần, toàn bộ cơ thể cũng có dấu hiệu thành hình, cuối cùng là phần đầu. Tích tắc sau, thân ảnh ma đạo tử khí phách ngút trời hiện ra. Xung quanh cơ thể mới đó tràn ngập lôi điện vần quanh trông vô cùng kinh người. Tiếp theo, Vương Lâm thét lên một tiếng: hút! Dứt lời, toàn bộ tinh cầu lôi quang lập tức run rẩy dữ dội, một lực lượng sấm sét khổng lồ phóng thẳng về phía Vương Lâm và bị hắn hấp thu nhanh chóng. Không lâu sau, tinh cầu vốn là lôi ngục này đã không còn lôi quang đậm đặc nữa, giữa không trung chỉ còn một cái kén lơ lửng. Tiếp theo, từng tiếng rạn nứt vang lên, từ trong những vết rách của cái kén, Vương Lâm với thân thể mới chậm rãi bước ra ngoài. Trên cơ thể người này tràn ngập những tia chớp xẹt qua xẹt lại, nhìn cơ thể mới này, Vương Lâm lạnh lùng vung tay. Sau lưng của hắn, một con rồng khổng lồ uy nghiêm hiện ra, sau đó thanh âm Vương Lâm dõng dạc và lên quát: thân thể này ẩn chứa lôi đình chi lực, quả đúng là thiên đạo không muốn ta bỏ mạng. Tiếp theo, ánh mắt Vương Lâm mới về phía dãy núi khổng lồ như con thần long đang nằm sấp cách đó không xa, chính là nửa khúc xương Vọng Nguyệt. Rất nhanh, Vương Lâm vỗ túi trữ vật gọi Tôn Hồn Phiên ra, rồi rung mạnh một cái, giải phóng đại lượng linh hồn gào thét bay ra không trung để bảo vệ mình. Xong xuôi, Vương Lâm hít vào một hơi thật sâu, cẩn thận nâng tay phải đặt lên mi tâm. Mi tâm hắn lập tức xuất hiện những cơn sóng dao động quỷ dị và hạt châu thiên nghịch lóng lánh chậm rãi bay ra. Ánh mắt sáng như đuốc, hắn bấm pháp quyết rồi chỉ mạnh một cái xuống dưới. Thiên nghịch châu lập tức phóng thẳng về phía trước, rơi xuống xương Vọng Nguyệt to sừng sững như một ngọn núi. Tiếp theo, thiên nghịch châu bắt đầu tỏa ra từng luồng tinh quang rực rỡ. Ngay lập tức, tinh quang làm xương Vọng Nguyệt chậm rãi biến đổi, lớp kim viên quáng bên trong hóa thành từng sợi tơ vàng, rồi bị hạt châu thiên nghịch hấp thụ một cách vô cùng thong thả. Vương Lâm không rõ nguyên nhân vì sao tốc độ hấp thu thuộc tính lại chậm rãi đến thế, có lẽ vì hạt châu sắp chạm tới độ viên mãn tối cao. Để đề phòng, hắn điều khiển đệ tứ hồn hóa thành chủ hồn phòng ngự từ xa. Trong những ngày chờ đợi thiên nghịch hấp thu quặng mỏ, Vương Lâm đảo thần thức vào trong túi trữ vật để kiểm tra các pháp bảo đoạt được từ Tham Lang. Món đầu tiên là một tòa núi đá khổng lồ, vật này tuy có chút hư hại nhưng tiên khí bên trên lại rất nồng đậm. Vương Lâm đặt tay phải lên ngọn núi, hồi tưởng lại cảnh tượng Tham Lang rút ra sơn hồn năm xưa. Hắn khẽ vuốt ve về mặt đá, vận dụng những cảm ngộ từ lần bị tám ma điều khiển thân thể giúp hồn tinh cầu trước đây để tìm kiếm cảm giác quỷ dị của tu sĩ đệ nhị bộ. Không lâu sau, một luồng khí tức tang thương mang theo tiên khí nồng đậm từ trên đỉnh núi bay ra, ngưng tụ thành một quả cầu hư ảo. Vương Lâm nhìn chăm chăm vào quả cầu, hắn cảm nhận được luồng lực lượng cực kỳ cường đại cùng sự tổ hợp tiên khí hoàn mỹ bên trong. Thấy thế, Vương Lâm lẩm bẩm, sơn hồn này tuy yếu hơn rất nhiều so với cái Tham Lang tạo ra năm xưa, nhưng nó vẫn cực kỳ mạnh. Đại vật! Dứt lời, hắn hạ tay phải xuống, nhẹ nhàng ấn lên ngọn núi đá khiến quả cầu sương mù thu nhỏ rồi tiêu tán. Món bảo vật tiếp theo được lấy ra chính là bình phong Sơn Hà Đồ. Trong 10 tên bảo thượng phẩm của tiên giới, Sơn Hà Đồ xếp ở vị trí thứ 5, là thứ thần vật mà bất kỳ tu sĩ thế hệ trước nào nghe danh cũng phải sợ hãi. Nét bút vẽ màu đỏ sậm trong tranh được tạo thành từ huyết sắc của thiên đạo, nên nó còn có tên là Thiên Đạo Đồ. Tiếp theo, pháp bảo cuối cùng là chiếc vương miện của Tham Lang, thứ bảo vật có thể đỡ trực diện một chỉ của cổ thần mà không hề sứt mẻ. Vương Lâm nâng vương miện lên, dùng thần thức kiểm tra kỹ lưỡng nhưng không thấy điểm khác thường nào. Học theo Tham Lang, Vương Lâm đặt vương miện lên đầu mình. Nhất thời, một luồng lực lượng kỳ dị lập tức dũng mãnh chạy vào trong đầu hắn, vận chuyển một vòng dò xét rồi lại biến mất. Bởi vậy, Vương Lâm bỏ vương miện xuống, trầm tư suy đoán luồng lực lượng đó đang tìm kiếm thứ gì liên quan đến năm hạt châu ngũ hành. Ánh mắt chợt lóe, Vương Lâm vỗ túi trữ vật lấy ra một bông hồng màu lam, vật ký gửi linh hồn giả của Hồng Điệp trên Chu Tức Tinh năm xưa. Hắn đặt bông hoa hồng màu lam lên trên vương miện. Ngay khi hai vật tiếp xúc, năm hạt châu trên vương miện lập tức bùng lên những tia sáng rực rỡ, phóng ra một luồng lực lượng bao bọc lấy đóa hoa. Đóa hồng màu lam chậm rãi tan chảy, biến thành từng điểm tinh quang màu xanh lam, xung nhập hoàn toàn vào trong vương miện.
Vương Lâm cau mày kiểm tra, nhận ra vương miện đã có thêm một tia linh khí và bên trong lòng hạt châu mơ hồ hiện lên bóng một người đang múa kiếm. Dựa vào ký ức của Đồ Ti, hắn chỉ nhận ra một phần chất liệu chế tác vật này là long cốt viêm cổ xưa, tuy nhiên không biết sử dụng, hắn đành tạm thời thu lại. Bây giờ, Vương Lâm chuyển sự tập trung trở lại khúc xương vọng nguyệt. Lúc này, quá trình hấp thụ của hạt châu thiên nghịch đã đi đến những bước cuối cùng, dãy núi khổng lồ giờ chỉ còn là một tòa núi đá rộng tuếch. Cũng bởi vậy, số vết của thuộc tính kim trên hạt châu thiên nghịch chính thức đạt đến mức viên mãn. Thế vậy, Vương Lâm cắn đầu ngón tay, bắn một giọt huyết sắc chứa thần thức lạc ấn thẳng vào hạt châu. Tức thì, Vương Lâm cảm nhận được mối liên kết nguyên thần chặt chẽ với bảo vật và một đạo phù văn tăng thương phức tạp lập tức hiện lên trong tâm trí. Chờ đợi suốt gần 1000 năm tu hành, ngày hôm nay, ngũ hành của hạt châu thiên nghịch rốt cuộc đã viên mãn toàn diện. Vương Lâm bắt đầu vạn thần thức để vẽ lại đạo phù văn cổ xưa kia vào hư không. Nét vẽ phù văn cực kỳ phức tạp, tỏa ra luồng khí tức tăng thương nồng đậm chưa từng thấy, áp đảo hoàn toàn tất cả lôi uy trên tinh cầu. Sức ép kinh khủng làm sinh cơ mặt đất bị áp chế, nứt nẻ rồi hóa thành bụi bặm. Khi phù văn hoàn thành, Vương Lâm vỗ mạnh hai tay, đẩy đạo phù văn bay thẳng lên không trung, chui tọt vào bên trong hạt châu thiên nghịch. Tức thì, một luồng tử quang đậm đặc đột ngột bùng phát từ hạt châu, chiếu sáng rực rỡ đến mức Vương Lâm gần như không mở nổi mắt. Thậm chí, uy áp ập xuống người còn khiến Vương Lâm không đứng nổi, hắn chỉ có thể lẩm bẩm, uy áp thật kinh khủng. Dứt lời, trong phút chốc, cả đất trời chỉ còn lại duy nhất Vương Lâm và hạt châu giữa màn tử quang vô tận. Trong những tiếng nổ ầm ầm vang vọng, một cánh cửa màu tím khổng lồ sừng sững hiện ra giữa thiên địa. Đứng trước cánh cửa khổng lồ rộng lớn vô biên, Vương Lâm thình lình bị một cảm giác sợ hãi và run rẩy từ sâu trong linh hồn. Đạo niệm kiên cường không cho phép hắn khuất phục, Vương Lâm gầm lên quát: "Thiên nghịch, bất kể ngươi là cái gì, là ta đã giúp ngươi trở nên viên mãn, trời muốn ép ta, ta sẽ diệt trời, nếu ngươi phản ta, ta sẽ nghiền nát ngươi." Lời hắn vừa dứt, cánh cửa biến ảo, bên trong xuất hiện một bóng lưng một nam tử. Sau đó, người này liềm vung tay vươn ra ngoài, hướng về phía Vương Lâm vẫy gọi. Hắn bất động tại chỗ, lạnh lùng quan sát cánh tay đang yên lặng vẫy gọi kia. Theo thời gian trôi đi, cánh cửa khổng lồ phía sau bắt đầu mờ nhạt dần sang trạng thái huyễn ảo, báo hiệu cơ hội tiến vào sắp sửa biến mất. Vương Lâm nghiến răng quyết định hành động, hắn bước lên một bước, tay phải hướng về phía xương vọng nguyệt cách đó không xa, chụp mạnh một cái. Sau đó Vương Lâm gầm nhẹ một tiếng, dồn toàn bộ tiên lực vào cánh tay, mạnh mẽ nhấc bổng khúc xương lên, rồi đấm thẳng vào cánh cửa to lớn. Bất ngờ, khi nó tới gần, cánh tay với lực lượng khổng lồ bộc phát trong nháy mắt đã làm toàn bộ đoạn xương vọng nguyệt tan vỡ hoàn toàn. Cánh tay khổng lồ kia sau khi bóp nát bầy khúc xương vọng nguyệt thì chậm rãi buông ra, rồi lại tiếp tục hướng về phía Vương Lâm vẫy gọi. Một hồi lâu sau, cánh tay khổng lồ từ từ biến mất vào hư không, nhưng cho đến giây cuối cùng, nó vẫn duy trì động tác vẫy gọi huyền bí. Ngay khi cánh cửa khép lại, luồng tử quang nồng đậm đang bao phủ khắp bốn phương tám hướng trong nháy mắt co rút lại thành một điểm, chậm rãi tiêu tan rồi hiện nguyên hình thành hạt châu thiên nghịch rụng xuống đất. Vương Lâm do dự một chút rồi vẫy tay phải một cái vào hư không, đón lấy hạt châu rơi gọn vào lòng bàn tay. Đến đây thì hết tập 145, liệu rằng tập 146 sẽ có gì hấp dẫn nữa nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!